Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Gia Mẫn Baccarat. Hôm nay Mẫn sẽ quay lại với tour VIP nha. Và cái clip này rất là nhanh, mọi người chú ý theo dõi. Hôm nay Mẫn sẽ hướng dẫn cách đi vốn nhanh gọn lẹ, lượm 5m rưỡi trong vòng 5 phút nha mọi người. Mọi người quan sát kỹ clip, chỗ nào không hiểu thì nhớ nhắn qua cho Mẫn ở trên màn hình để Mẫn hỗ trợ cho mọi người nha. Ngoài ra ai mà muốn sử dụng tool hoặc là muốn xem công thức khác, những cái cách chơi khác, mọi người có thể qua kênh của Mẫn, bấm đăng ký để đón những cái video mới nhất nha mọi người. Và mọi người xem xong, nếu như cần gì hỗ trợ cứ nhắn trên màn hình giúp Mẫn nha. Cảm ơn, bye bye mọi người.